Bài ca tuổi gia, tuổi gia hề. Trước thuở kiếp không chẳng sắc danh, quá Phật uy âm hành ngăn ngại. 360 giây gân kết, 84,000 lộ chân long. Quân tam tài hợp tứ đại, đồi trời đạp đất bao khí thế. Biết nhân quả biển thời thế, quán sát cổ kim chỗ tối tâm. Bởi gốc mê lầm chấp hư huyền, lùi cha mẹ luyến vợ con. Theo vô minh kết thành oan nghiệp. Bài ca tuổi gia, tuổi gia hề. Uống rượu ăn thịt loạn tâm tánh, ngày theo dục lạc thân bài hoại. Làm quan ỷ thế hiếp đáp dân, nghề buông khốn khéo thành gian dối. Phú quý kiêu sa được mấy hồi, nghèo khó hiểm nguy phúc chốc tới. Phân biệt ta người thiếu bình đẳng, hài vật sinh linh coi cọ rác. Nghị suy thường nhật tham sân si, đường ta chìm nổi thành tự hỏi. Giết hại trộm cắp ta dấm dối, nghiệp ác mặc tình tùy sở thích. Ngào màng thân hữu phân yêu ghét, rủa trời đất khinh miệt quỷ thần. Quyền sanh tử mê mờ tai hại, ra khỏi thân trâu vào thai ngựa. Tội hình hài nào ai thương xót, chẳng tu phước tạo nhiều bất thiện. Sống cuồng chết uổng mãi trôi lăn, ba nẻo ác này địa ngục, này quỷ, này thú, khổ tột cùng. Thánh hiền xưa từng nhắc nhở, sớm tối chuông ngân đồng tâm can. Ác thiền quả báo phân định rõ, cảnh tình thế gian lìa ngũ trược. Bài ca tuổi gia hề. Đã mang hình chẳng vì hình lụy, coi đời hiện dạ danh đối đại. Sớm hồi tâm an nhiên tự tại, chẳng ham danh chẳng ham lợi. Lìa gia đình bỏ đời dục lạc, dứt mọi tình luyến ái vợ con. Vào cửa không theo Phật giới, tìm minh sư cầu khẩu quyết. Tham thiền nhập định siêu ba cõi, âm thanh sắc tướng tắc mọi duyên. Thôi hết đua tranh đời thế tục, hàng phục sáu căn bạc nghị suy. Chẳng ta chẳng người chẳng phiền nào, các người trần than đời chóng vắng. Áo cốt che thân ăn khi đói, làm nương nhờ gìn giữ sắc thân. Bỏ tài sản khinh thân mạc, như đàm dại nhổ không do dự. Giữ tình giới không sơ sót, ngọc trắng băng trong bốn oai nghi. Mắng không giận, đánh không hận, nhận điều khó nhận chẳng bần lòng. Mặc nắng mưa không gián đoạn, hủy chung một niềm A-di-đà.
không hôn trầm, không tán loạn, xanh như tùng bá giữa trời đông. Chẳng nghi Phật, không nghi Pháp, thấy nghe biết tận điều chân thật. Xuyên thục bìa, thấu gia trâu, một tâm trong sáng hiền tròn đầy, ấy về nguồn, ấy là giải thoát, ấy là thiên chân gốc nguyên sơ. Chẳng phải trống không, chẳng không có, thấu lộ linh cơ bao màu nhiệm, đặt cảnh giới đó chẳng oan uổng. Xong rồi, nhân gieo nay đã trổ, mới xứng hùng danh đài trường phu, đủ mười danh hiệu thầy vàng đời. Ô hay, cụng sắc này hư huyện, mười phương thế giới hiền toàn thân, thiện ác rõ bày không lầm lặng, cỡ sao y chẳng nương chân, từ thái cực phân lượng nghi, tâm linh hoặc bác chuyện càng khôn, hiếp xưa tu nay thành vua chúa, giàu có sang hèn bởi túc nhân, đã có sanh ắt là có tử, than thở chi ai nấy đều hay, tiền cho vợ lộc cho con, tham sân làm hỏng đời mai hậu, đuổi theo danh cầu được lợi, uổng phí thời gian 19 năm, muôn ngàn vạn thứ chuyện trái ý, đọa đầy người thế lẫm gian truân. Cảnh già tới mắt mờ tóc bạc, uổng một đời điều thiền chẳng hay, ngày lại tháng, tháng lại năm, luyến tuyết chẳng nguôi năm tháng qua, dám hỏi người đời ai sống mãi, chi bằng nương tựa bóng từ vân, hoặc tài danh sơn nơi thắng địa, tiêu dao từ tài bước nhàn du, vô thường chấp nhoáng chi đáng kể, nghiền ngẫm đôi câu được dặn dò, niềm Di Đà dứt sanh tử, khinh khỏi trong lòng chẳng giống ai, học tham thiền vững tông chỉ, tinh thần vô hạn chỉ bấy nhiêu, trà thanh cơm đàm tâm an tịnh, một niềm vui pháp tròn đêm ngày. Chẳng ta, chẳng người, chẳng này nọ, thân oán khen chê coi bình đẳng, không chướng ngại, không xấu hổ, Phật tổ một lòng há chuyện chơi, Thế Tôn cắt ái lên núi tuyết, Quan Âm lìa nhà làm con Phật, đời nghiêu thuẫn có hứa sao, nghe chuyện nhường ngôi vội rửa tay, trương tử phòng lưu thành ý, cùng bỏ công danh du sơn thủy, huống nay mặc kiếp nhiều gian khổ, thấy người xưa sao không tỉnh ngộ, theo vô minh tạo thập ác, phí tâm cơ rước về tai họa, nào nàng đau binh nào ốm dịch, nàng đói chưa hết đến chiến tranh, càng quái đạn càng nhiều yêu nghiệp, đồng đất sóng thần núi lợ sụp, rồi lâm cảnh huống biết làm sao, kiếp xưa tạo ác là như vậy,
cho sững ý lạc đường mê. Gặp khi hoàn nạn khởi tâm lành, khởi tâm lành bước vào cửa không lệ pháp vương. Sám hối nghiệp tội tăng thêm phước, bái minh sư cầu ấn chứng. Thoát vòng sinh tử minh tâm tánh, khám phá vô thường lại là thường. Đường tu trong pháp lại có pháp, hiền thánh khuyên đời đệ chữ lại. Ba tàng kinh điển tôn quý thay, mấy lời tấm huyết phơi gan ruột. Dám mong người thế dự đường ngay, xin đừng coi nhẹ nên ghi nhớ. Hết lòng tu kiến tánh có ngày, tu gấp gáp năng tinh thần. Gieo giống bồ đề là chánh nhân, sanh về chính phẩm Phật chứng giám. Di Đà tiếp dần đến Tây Phương, quý gia bỏ lại siêu thường thừa. Bài ca túi gia xin lắng nghe.